Kính thưa quý vị, chú chó ngôi sao trong phim thắng giải Oscar qua đời, tin từ Los Angeles, California. Theo trang TMZ, Ogie được tiêm thuốc độc hôm ngày 7 tháng 8 tại Los Angeles sau một thời gian dài chống chọi với căn bệnh ung thư tuyến tiền liệt. Chú thuộc giống chó sục Jack Terrier là một gương mặt quen thuộc tại Hollywood. Cách đây 4 năm, Ogie xuất hiện trong bộ phim The Artist của đạo diễn Michael Hazanavicius và giành trọn trái tim người hâm mộ. Tác phẩm sau đó thắng lớn tại Oscar năm 2012, trong đó có giải phim truyện xuất sắc. Nhờ tham gia The Artist và Water for Elephants, Ogie thắng giải thưởng Palm Dog, cành cỏ vàng dành cho loài chó, tại liên hoan phim Cannes năm 2011. Đây cũng là chú chó đầu tiên có vinh dự ghi dấu chân bên ngoài rạp chiếu bóng Goldman Chinese Theater nổi tiếng tại Hollywood cho màn trình diễn xuất sắc trong The Artist. Ogie vốn là một chú chó hoang và may mắn được người huấn luyện Omar Von Mueller cứu về. Năm nay, chú tròn 13 tuổi.